lòng vòng đường nào tìm về tìm em có quá ngập ngừng thẹn thùng làm chi bé ơi.
rồi mình lên xe bông nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá nhưng có nhiều hoa, ta bên nhau vui cùng nhau hát ca. Đủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trong cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thấy mỗi tháng giờ đặt đến rồi sống luôn. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Dịch giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nói là sẽ không ngọt ngần. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, vì hạnh phúc nên ta chẳng đời. Nhưng một nhà vui lắm em ơi, một tích nèo tranh có rất nhiều gì em ơi. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, vì hạnh phúc nên ta chẳng đời. Nhưng một nhà vui lắm em ơi, một tích nèo tranh có rất nhiều gì em ơi. Thank you.
Một ngày nơi ngoài thành xa anh sẽ về thăm.
sắp sân không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình
nhìn tụi nó tinh bế bên. Nhậu sáng đêm rủ 5 lít bia 50 lon, đóng phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Quê hương đẹp thế, nắng chiều trên quãng đường đi, một đàn
hai cái. Yeah.
xuống thăm miền Tây. Có cánh đồng xanh, có con trâu còn đang cày cày, có hàng dưa mát trai gái làm chắc phát thiệt tha. Có anh và em sớm mong hai đứa chung một nhà. Nhìn nè nhìn nè, bên cái sông đám cưới thiệt to. Đầu pháo du quỳ, hai bên họ chúc nhau rộn ràng. Tiếng hò tiếng hát nghe thấm tình ai gửi trao nhau. Em thấy non nào, anh ơi anh tính thế nào? Về làm dâu miền Tây, sớm nắng chiều mưa, thương anh dù cho cách trở vẫn một lòng chung thủy sắt son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi hò ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi hò ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ làm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Âu ơ dí cầu tre, chẳng ai đang lấp ló đứng chèo ở đầu ghe. Em thấy rộn ràng nghe hương thơm của lúa chín với cánh đồng thật bao la. Từ tình cảm lứa đôi mình, em bỏ lại phồn vinh quen đi trốn xa hoa. Người phương thắm đượm tình về gọi em là cô ba. Cô ba nón lá. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn.
cách trở vẫn một lòng chung thủy sắc son. Thương em anh đừng sợ khổ, có em là anh sướng nhất luôn. Ơi là ơi hò ơi, có con sông nước chảy đôi bờ. Ơi là ơi hò ơi, nhịp cầu tre lắc léo đưa dâu. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ làm em xanh sao. Mong ước cho đôi mình thâm nghĩa tình đầu bạc răng long. Rước em về nhà anh mau mau, tháng năm chờ làm quý vị thân mến. Có một câu nói của Thiền sư Thích Nhất Hạnh đã từng nói: không hạt mưa nào rơi nhầm chỗ, không người nào bằng gặp ngẫu nhiên. Và ngày hôm nay cô dâu chú rể của chúng ta cũng không phải là gặp ngẫu nhiên, mà họ đã được Thượng Đế ban tặng và gắn ghép với nhau. Sau một thời gian tìm hiểu và gắn bó với nhau, thì ngày hôm nay thành quả trái ngọt của họ đã được vun đắp và đem đầy. Và tới ngày hôm nay là ngày 7 tháng 4 năm 2024, tức là ngày 29 tháng 2 năm Giáp Thìn, được sự đồng ý nhất trí của hai bên gia đình, thì cô dâu chú rể của chúng ta đã chiêu đãi một bữa tiệc tới toàn thể quý vị quan khách, nhằm để đến và chúc phúc cho cô dâu chú rể của chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay. Và không để quý vị phải chờ lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin mời toàn thể quý vị hãy nối một tràng pháo tay thật to, thật dài, thật dày có được không ạ? Để chào đón chú rể Văn Lộc và cô dâu Ngọc Ánh của chúng ta. Ngày xa xưa thì ông cha ta đã có câu: công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. Và ngay sau đây xin được mời ông Văn Thơm và bà Bùi Thị Thúy Nga là phụ thân và phụ mẫu của chú rể. Xin mời ông bà lên sân khấu ạ. Xin quý vị cho ông bà một tràng pháo tay thật to được không ạ? Cô dâu ông Nguyễn Phúc và nữ là bà Đinh Thị Ngọc Hà sẽ tay trong tay bước lên sân khấu ạ. Chào các bạn thật to. Và kính thưa quý vị thân mến, lên sân khấu lúc này đây là hai đại diện của gia đình của chúng ta và cô dâu và chú rể đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi sáng ngày hôm nay. Xin ra mắt và cúi chào tới toàn thể quý vị quan khách trong buổi sáng ngày hôm nay. Và Diên Lê cũng xin thay mặt đại diện của hai gia đình xin cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách đã không quản ngại đường xá xa xôi, mất chút thời gian của mình để đến chung vui và chúc phúc cho đôi bạn trẻ của chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay ạ. Và tiếp theo ngay lúc này đây thì cho phép Diên Lê xin mời cô dâu chú rể của chúng ta sẽ tiến tới tháp rượu tình yêu để rót những ly mật ngọt tình yêu của mình. Vậy là rượu hồng đã được rót ra, đại đại bắt tóc thiết tha mặt đầu. Rượu hồng chưa ngất đã say, rượu tình chưa ngấm mà say suốt đông năm đầu bạc mấy đầu. Nhớ câu ý hồng tăng đầu hôm nay là những vò rượu hồng cho đôi bạn trẻ của chúng ta sẽ mãi dâng trào như dòng suối của tình yêu. Chúng ta cho phép Diên Lê sẽ được làm cầu nối. Khi Diên Lê hô 1, 2, 3 thì toàn thể quý vị hãy xô 1, 2, 3 xô và 1, 2, 3 chúc mừng có được không ạ? 1, 2, 3 xô. Hãy để chúng ta một tình không ra thân gắn kết hơn, thì sau đây xin mời
hai đại diện hai bên gia đình của chúng ta sẽ tiến lên một bước để cùng đi. Mình xin rồi về vị trí để tiếp đón những vị quan khách của mình. Và sau đây xin mời con dâu chú rể của chúng ta sẽ ở riêng trên sân khấu để tiếp tục chương trình ạ. Và đợt sau đây xin mời cô dâu chú rể của chúng ta tới tiến tới thắp bánh tình yêu để cắt bánh. Bánh này là bánh để cho đôi nam nữ để với nhau. Nhân ngày nhân nghĩa trời cao, chúc cho đôi bạn sang đổi nhau. Đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa. Khai lễ đăng quang vũ trụ trong miền. Chúng ta qua 37 độ 5 và con dâu của chúng ta qua 35 độ 7. Và chú về hãy chọn lên phần nào mềm mại nhất của cô dâu và đặt tay lên đó. Và cô dâu hãy chọn lên phần nào mà cứng nhất của chú rể và đặt tay lên đó. Xưa thì các ông bà đã truyền tay nhau rằng nếu mà ngày hôm nay trong lễ tân hôn này mà chú rể hôn mà chán cô dâu thì sẽ sinh con trai, mà hôm nào môi cô dâu sẽ sinh một trai một gái, mà hôm nào má cô dâu sẽ sinh con gái. Thì không biết ngày hôm nay chú rể của chúng ta sẽ chọn hôn phần nào. Thì sau đây thì cho phép Diên Lê xin được làm cầu nối. Thì Diên Lê hô 1, 2, 3 thì chú rể hôn vào chỗ nào mà chú rể thích nhất. Và quý vị con khách của chúng ta hãy cho một tràng pháo tay thật to thật lớn có được không ạ? 1, 2, 3 chúc mừng hạnh phúc của đôi đẹp nhất hạnh phúc nhất của ngày hôm nay, chú rể Văn Lộc và cô dâu Ngọc Ánh. Và sau đây xin mời cô dâu chú rể của chúng ta sẽ trở về khán đài để sau đó có thể tiếp tục. Mình thương thật lòng.
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đóng vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu.
anh có một tờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Lập vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên.
buổi mặt trong buổi tiệc hôm nay. Một lời chúc sức khỏe dồi dào, một lời chào trân trọng nhất. Và tôi xin thay mặt quý họ nhà gái xin trân trọng gửi đến lời cảm ơn chân thành nhất đến quý họ nhà trai và quý cô bác anh chị đã đón tiếp quý họ nhà gái chúng tôi rất là chân thành. Một niềm vui đó, con vui thay mặt cho quý họ nhà gái không bao giờ quên được và xin cảm ơn rất nhiều. Và để đáp lại tấm chân tình hôm nay, con vui xin gửi đến quý ông bà của anh chị một bài hát để rất vui trong chương trình hát cho nhau ngày hôm nay. Một bài hát được mang tên Ngày Xưa Em Nói. Em nhớ anh mấy rồi, theo anh về cùng.
mong sao hai gia đình chúng ta, hai họ chúng ta sẽ kết nối lâu dài và có yêu thương và hỗ trợ cho hai cháu thành công tốt đẹp trong cuộc sống. Cảm ơn. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, vì làm dâu miền Tây quên hết âu lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, vì làm dâu miền Tây mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta. Ngày tháng mãi trôi theo hình dung kia, nụ cười xinh